Anh Tây sốc nặng, tôi đang ăn cái quái quỷ gì ở Cần Thơ vậy trời. Nhưng vừa nuốt miếng đầu tiên, tôi biết mình đã sai to. Anh em ơi, hôm nay phải kể cho mấy bạn nghe một câu chuyện khó tin nhưng có thật. Một anh vlogger người Pháp, Romain, trong chuyến đi khám phá miền Tây đã rơi vào một cú sốc ẩm thực ngay tại Cần Thơ. Vâng, ảnh vừa ngồi xuống, món ăn được bưng ra và phản ứng đầu tiên là tôi đang ăn cái quái quỷ gì ở Việt Nam vậy trời. Nghe thì tưởng ảnh chê, nhưng không đâu nha. Vì chỉ vài giây sau, vừa cắn miếng đầu tiên, ảnh liền im lặng, mắt mở to, rồi cười kiểu ôi trời ơi, mình đã sai to rồi. Cái sai ở đây chính là sai khi nghi ngờ ẩm thực Việt Nam. Từ miếng bò lá lốt thơm phức khói than, đến bánh cống to như cái chén ăn cơm, rồi hủ tiếu Nam Vang ngọt thanh. Và cuối cùng là bánh tét chuối dẻo mềm ăn giữa trời mưa, anh Tây này đi từ bất ngờ này sang bất ngờ khác. Có lúc ảnh phải nhăn mặt vì mùi rau thơm mạnh quá trời, có lúc lại cười sảng vì thấy người ta dùng rổ nhựa để mang thịt bò xuống tầng dưới. Nhưng trên hết, từng món ăn, từng câu chuyện đều khiến ảnh phải công nhận ẩm thực Việt Nam thật sự không giống bất cứ nơi nào trên thế giới. Chuẩn bị tinh thần đi, vì câu chuyện này vừa hài, vừa đói bụng, vừa tự hào. Bò lá lốt, món cuốn làm anh Tây ngã ngửa. Romain bắt đầu hành trình ở một quán nhỏ xíu, đúng kiểu vỉa hè miền Tây, nơi mà người ta chỉ cần ngồi xuống là đã ngửi thấy mùi thịt nướng thơm lừng bay khắp ngõ. Món đầu tiên ảnh gọi là bò lá lốt, một đặc sản siêu quen thuộc ở miền Nam, nhất là Sài Gòn và Cần Thơ. Món này là gì? Tưởng tượng nhé, thịt bò, hoặc có khi mix cả heo, được trộn với sả băm nhuyễn, thêm chút gia vị, thảo mộc, rồi cuốn chặt trong lá lốt, nướng trên than hồng cho tới khi vàng ươm, thơm nước mũi. Nghe thôi là đã muốn chạy ra quán rồi đúng không? Quán này được một người quen chỉ điểm, nên Romain tự tin lắm, kéo ghế ngồi xuống, gọi ngay một phần bò lá lốt. Ảnh còn nhấn mạnh, tôi không gọi salad nha, tôi muốn ăn đúng món chính luôn. Khi món được bưng ra, ôi trời ơi, cả một bàn tiệc hiện ra trước mắt, lá lốt cuốn thịt bò nóng hổi, bên cạnh là dưa leo, dứa, bún, một rổ rau sống đầy ắp với đủ loại rau thơm, và quan trọng nhất là chén nước chấm mắm nêm trộn đậu phộng bùi bùi, mặn mặn, thơm thơm. Romain kể, lúc món ăn vừa đặt xuống, ảnh đã bị sốc vì mùi hương. Ảnh bảo, trời ơi, cái mùi này là sao? Nó bay khắp quán, kích thích ghê. Đặc biệt, ảnh để ý một chi tiết siêu Việt Nam, thịt bò cuốn lá lốt được mang từ tầng trên xuống bằng một cái rổ nhựa, kiểu đúng chất bình dân, không màu mè. Ảnh còn tưởng tượng nếu ở Paris mà làm kiểu này chắc không ai dám ăn, ha ha. Cách ăn thì đúng chuẩn Việt Nam mình. Romain học ngay cách cuốn, lấy một miếng lá rau sống, bỏ thêm dưa leo, dứa, một ít bún, rồi đặt miếng bò lá lốt vào giữa, cuốn chặt lại, chấm ngập vào chén nước mắm đậu phộng. Vừa cắn miếng đầu tiên, ảnh im lặng, mắt sáng rực, rồi thốt lên, trời ơi, thịt bò mọng nước, lá lốt hơi chua chua, kết hợp với vị ngọt của dứa, mặn của nước chấm, bùi của đậu phộng, cái này là tuyệt phẩm. Nhưng mà không phải mọi thứ đều suôn sẻ đâu nha. Romain có một drama nhỏ với một loại rau thơm mà ảnh gọi là DFK, có thể là rau răm hoặc một loại rau gì đó. Ảnh bảo mùi rau này mạnh tới mức chỉ ngửi thôi là đã muốn ói liền. May mà loại rau ở quán này nhẹ hơn nên ảnh vẫn chiến được. Romain còn khen cái sự kết hợp nóng lạnh của món này, thịt nướng nóng hổi, rau sống mát rượi, thêm chút đậu phộng rang giòn tan. Ảnh tuyên bố luôn, món này chắc chắn vào top 5 món Việt Nam tôi thích nhất. À, ảnh còn phát hiện ra thịt bò dường như được ướp kiểu lên men nhẹ, tạo ra một hương vị đặc biệt, đúng kiểu đỉnh của chóp. Bánh cống, bánh chiên to đùng làm Romain hết hồn. Tiếp theo, Romain dẫn tụi mình đến một quán khác để thử bánh cống, món bánh chiên siêu nổi tiếng của miền Tây, đặc biệt là ở Cần Thơ. Bánh cống là gì? Tưởng tượng một cái bánh làm từ bột gạo, trứng, sữa dừa, bên trong có nhân tôm hoặc thịt, chiên vàng giòn rụm, ăn kèm rau sống và nước chấm mắm pha đường, ớt. Romain không chần chừ, gọi luôn cả hai phiên bản, bánh cống tôm và bánh cống vịt, đúng kiểu chơi lớn để khám phá hết. Quán này thì đúng chất đường phố miền Tây, bếp than cháy rực, khói nghi ngút, Romain mô tả là nóng hừng hực, chắc phải 50 độ C. Bánh cống được làm ngay tại chỗ, trên những chảo dầu sôi sùng sục, nhìn thôi là đã thấy mê. Điểm đặc biệt là bánh cống ở Cần Thơ to đùng, Romain bảo nó lớn hơn gấp mấy lần so với bánh cống ở Đà Nẵng mà ảnh từng ăn. Ảnh còn so sánh vui với bánh pastel Genata của Bồ Đào Nha, vì lớp vỏ giòn rụm bên ngoài, bên trong mềm mịn, nhìn hơi giống cái bánh ngọt đó. Phiên bản bánh cống tôm thì làm Romain mê mẩn. Ảnh bảo lớp vỏ giòn tan, bên trong mềm, tôm được chiên tới mức vỏ tôm tan ra, không còn cảm giác cứng khi ăn. Ảnh cuốn bánh vào lá rau sống, chấm nước mắm,
rồi cắn một miếng, mắt sáng rực, trời ơi, cái này ngon quá. Giòn ngoài, mềm trong, tôm ngọt, rau sống tươi, nước mắm thì đúng chuẩn. Còn bánh cống vịt thì đậm đà hơn, nhưng vì thịt vịt băm nhỏ nên không có độ dai như miếng thịt vịt nguyên. Dù vậy, ảnh vẫn khen nức nở, đặc biệt là cái cảm giác nóng lạnh khi ăn kèm rau sống. Romain còn kể một câu chuyện hài hước, ảnh tưởng bà cô ngồi kế bên là nhân viên, hí hửng hỏi cách ăn bánh cống, ai ngờ bà là khách, ha ha. Ảnh cười sảng, bảo đúng là lạc trôi giữa Cần Thơ. Quán này thì đông vui, không khí gia đình, mọi người ngồi ăn uống rôm rả. Romain thích cái vibe này lắm, kiểu như cả thế giới tụ họp để ăn bánh cống vậy. Ảnh còn để ý thấy bánh cống ở đây thường để nguyên vỏ tôm, không bóc vỏ như một số nơi khác, nhưng vì chiên kỹ nên vỏ tôm mềm, không ảnh hưởng gì tới trải nghiệm ăn uống. Hủ tiếu Nam Vang, món súp làm anh Tây uống hết nước dùng. Món thứ ba là hủ tiếu Nam Vang, một món súp có ảnh hưởng mạnh từ ẩm thực Campuchia, siêu phổ biến ở miền Nam. Món này có hai phiên bản, khô, ít nước hoặc không nước, và nước, với nước dùng trong. Romain chọn thử phiên bản nước và ghé một quán nhỏ xinh, đúng kiểu canteen miền Tây, đông vui, đầy ắp không khí địa phương. Hủ tiếu Nam Vang được bưng ra với sợi hủ tiếu mềm dai, thịt heo thái lát mỏng, hành phi thơm lừng và vài miếng huyết heo, máu đông. Nước dùng trong veo, ngọt nhẹ, hơi chua, ăn kèm với chanh, ớt và một rổ rau thơm. Romain hí hửng thử một thìa nước dùng trước và mắt sáng lên, trời ơi, nước dùng ngọt tự nhiên, không chút dầu, đúng kiểu nhẹ nhàng mà chất lượng. Ảnh bảo hương vị này làm ảnh nhớ lại lần ăn hủ tiếu Nam Vang ở đâu đó trước đây, đúng là ký ức sống lại. Nhưng mà có một thứ làm Romain hơi rén, huyết heo. Ảnh bảo huyết có mùi kim loại, không phải gu của ảnh, nhưng khi ngấm nước dùng thì dễ ăn hơn nhiều. Ngoài ra, món này còn có thêm ít tôm khô hay gì đó, làm tăng độ umami, khiến Romain gật gù khen ngon. Ảnh chấm điểm món này tận 8.5 trên 10, bảo là tuy nhìn đơn giản, kiểu 3 cọng hủ tiếu bơi trong nước, nhưng hương vị thì đỉnh cao. Romain còn thích thú với ý tưởng món súp này có phiên bản khô. Ảnh kể là trước đây ảnh không biết, mãi tới khi quay một video ở Paris, có người comment bảo sao không thử phiên bản khô. Từ đó ảnh mới mở mang đầu óc, thấy hay ho ghê, kiểu súp mà không có nước, đúng là sáng tạo. Quán này thì siêu thân thiện, nhân viên còn nhớ sở thích của bạn đi cùng Romain, tên Christina, bỏ thêm mấy miếng huyết vì biết cô ấy thích. Không khí quán thì đông đúc, đúng giờ ăn trưa, cả thế giới kéo tới ăn hủ tiếu, vui như hội. Bánh tét chuối, tráng miệng ngọt ngào dưới trời mưa Cần Thơ. Cuối cùng, Romain dẫn tụi mình đi ăn bánh tét chuối, một món tráng miệng ngọt ngào, đúng kiểu Tết miền Nam. Bánh tét chuối làm từ nếp, gói với chuối chín bên trong, bọc lá chuối, hấp chín, không thêm đường, chỉ dựa vào vị ngọt tự nhiên của chuối. Lúc này, trời Cần Thơ đổ mưa xối xả, Romain phải chui vào một quán nhỏ để trú mưa và tiện thể gọi món này luôn. Quán này đúng chất bình dân, bánh tét được cắt ngay trước mặt, mở lớp lá chuối ra là thấy lớp nếp dẻo mịn, bên trong là chuối chín vàng. Romain mô tả bánh có màu tím nhẹ tự nhiên từ nếp, không hề có phẩm màu gì hết. Khi ăn, bánh không quá ngọt, chỉ có vị ngọt thanh từ chuối, kết cấu nếp dẻo dẻo, đúng kiểu món tráng miệng nhẹ nhàng sau một bữa ăn no. Ảnh bảo ăn miếng bánh tét chuối giữa trời mưa, cảm giác như đang ăn một món bánh quê nhà, kiểu gợi nhớ tuổi thơ dù ảnh là người Pháp, ha ha. Romain còn tò mò về phiên bản mặn của bánh tét, như bánh tét nhân thịt heo, và thề là sẽ thử trong tương lai. Quán này thì đông vui, dù mưa to vẫn có khách ra vào, mọi người ngồi ăn uống, trò chuyện rôm rả. Romain cảm thán, cái vibe ăn uống dưới mưa ở Cần Thơ đúng là trải nghiệm không thể nào quên. Ảnh còn kể là mưa ở miền Tây không đùa được đâu, kiểu mưa tầm tã cả tiếng đồng hồ, nhưng nhờ vậy mà ảnh có cơ hội ngồi lâu hơn, thưởng thức bánh tét chuối và ngấm cái không khí miền Tây. Các bạn ạ, Romain đúng là một vlogger lăn xả, đi đâu cũng tìm được những quán ăn địa phương siêu xịn. Từ bò lá lốt thơm lừng khói than, bánh cống to đùng giòn dụ, hủ tiếu Nam Vang ngọt thanh, đến bánh tét chuối dẻo mềm dưới trời mưa, ảnh đã khám phá cả một vũ trụ ẩm thực Cần Thơ. Mỗi món ăn là một câu chuyện, từ cách người ta nướng thịt bò trên than, mang xuống bằng rổ nhựa, đến cách chiên bánh cống trên bếp than nóng hừng hực, hay cách cắt bánh tét ngay trước mặt khách. Tất cả đều làm Romain đi từ bất ngờ này sang bất ngờ khác. Và đó là những gì anh chàng vlogger người Pháp, Romain, đã chia sẻ về hành trình ẩm thực đi từ hoang mang đến mê mẩn ở Cần Thơ. Ngay khi video được đăng tải, cư dân mạng Pháp lập tức nhảy vào bàn tán sôi nổi. Có người khen Romain dũng cảm khi dám ăn thứ mà ở Paris chẳng ai dám thử, có người thì cho rằng anh đã mất vị giác vì khí hậu nhiệt đới. Còn số khác lại bất ngờ khi ẩm thực Việt Nam có thể khiến một người Pháp
rưng rưng vì xúc động. Dưới đây là 10 bình luận nổi bật nhất từ cộng đồng mạng Pháp, vừa thật, vừa đậm chất drama kiểu Âu. Tôi từng nghĩ Việt Nam chỉ toàn món cay và khó ăn, nhưng xem Romain ăn bò lá lốt mà tôi phải nuốt nước bọt. Cái cách anh ta mô tả mùi thịt, khói than và rau thơm làm tôi cảm thấy Paris của chúng ta thật nhàm chán. Ở đây, mọi thứ đều bị tiệt trùng, sạch sẽ quá mức. Còn ở Việt Nam, ẩm thực như một buổi hòa nhạc hỗn loạn và tôi thích điều đó. Tôi không tin nổi anh Romain dám ăn món có máu đông. Ở Pháp, chỉ cần nhìn thấy là người ta đã bỏ chạy rồi. Nhưng phải công nhận, người Việt Nam thật sự có văn hóa ẩm thực riêng, họ không sợ những thứ tự nhiên, trong khi chúng ta lại sợ vì quá sạch. Có lẽ Việt Nam giúp anh Romain tìm lại bản năng ăn để cảm nhận, chứ không phải ăn để sống sót. Romain đúng là người Pháp hiếm hoi dám thoát khỏi vùng an toàn. Cần Thơ nghe thôi đã xa xôi, vậy mà anh ta ngồi giữa quán bình dân, ăn bánh cống chiên giòn, vừa mồ hôi vừa cười. Có lần tôi đến Thái Lan, chỉ dám ăn trái cây đóng hộp thôi. Còn anh này, dấn thân thật sự, và có lẽ vì thế mà anh ta hiểu được vì sao người Việt tự hào đến vậy. Tôi sống ở Lyon, nơi được gọi là thủ đô ẩm thực của Pháp, nhưng phải nói thật, mấy món Việt Nam trong video này khiến tôi thấy nước Pháp hơi nhàm. Ẩm thực Pháp quá chỉn chu, quá kỹ thuật. Còn Việt Nam, đó là nghệ thuật ngẫu hứng. Mỗi đĩa ăn như kể một câu chuyện, có khói, có tiếng cười, có cả mưa và mùi than hồng. Thật sự thơ. Thú thật tôi hơi ghê khi thấy Romain ăn món huyết heo. Nhưng sau khi nghe anh ta nói nước dùng ngọt thanh, tự nhiên, tôi bắt đầu tò mò. Có thể mình đã sống quá lâu trong thế giới đóng hộp, mất cảm giác thật. Việt Nam, qua ống kính của Romain, như một nơi người ta sống thật, ăn thật và vui thật. Tôi thích sự bừa bộn có hồn đó. Tôi không hiểu sao Romain lại nói Việt Nam bình thường mà có chất thơ, cho đến khi thấy cảnh mưa ở Cần Thơ và cái bánh tét chuối ấy. Ở Pháp, người ta ăn tráng miệng trong phòng điều hòa, còn ở đó, anh ta ăn giữa tiếng mưa, tiếng người cười. Thế là tôi hiểu, có lẽ ẩm thực Việt Nam không chỉ ngon, nó còn khiến người ta cảm thấy được sống. Các bạn thân mến, kết lại, hành trình ăn cái quái quỷ gì đây của anh chàng Romain không chỉ là một video ẩm thực, mà là một bản giao hưởng sống động về cách người nước ngoài chạm vào linh hồn Việt Nam qua những món ăn bình dân nhất. Giữa khói than và tiếng mưa, giữa những chiếc rổ nhựa cũ kỹ và nụ cười chân thành của người bán hàng, một người Pháp, vốn quen với nhà hàng sáng đèn và khăn trải bàn trắng, bỗng nhận ra sự tinh tế đôi khi nằm trong cái mộc mạc. Romain nói rằng anh từng nghĩ ẩm thực ngon là phải hoàn hảo. Nhưng ở Cần Thơ, anh học được rằng món ăn Việt Nam không cần hoàn hảo, nó chỉ cần thật. Thật từ cách nướng thịt bằng than, thật trong mắm nêm nồng nàn, thật trong ánh mắt người bán hàng chờ khách gật đầu khen ngon quá. Và có lẽ, chính cái thật đó mới khiến anh sốc, một cú sốc không phải vì vị lạ, mà vì nhận ra thế giới này vẫn còn những điều giản dị mà nước Pháp hiện đại đã lãng quên. Nếu Paris là bản giao hưởng của sự chuẩn mực, thì Cần Thơ là điệu dân ca của tự do. Một bên là kỹ thuật, một bên là cảm xúc. Và khi Romain cắn miếng bò lá lốt đầu tiên rồi khẽ cười, đó không còn là câu chuyện của ẩm thực nữa, mà là cuộc gặp gỡ giữa hai nền văn hóa, một bên tìm lại hồn nhiên, một bên tự hào vì giữ được bản sắc. Vậy nên, có thể nói, Romain không chỉ ăn một bữa ở Việt Nam. Anh đang nếm cả một đất nước, nơi món ăn không chỉ lấp đầy bụng, mà còn khiến trái tim rung động. Và có lẽ, sau chuyến đi này, anh sẽ chẳng bao giờ dám hỏi lại, tôi đang ăn cái quái quỷ gì vậy trời. Nữa, vì giờ anh đã biết, đó chính là hương vị của Việt Nam, hương vị của sự sống.